Một buổi sáng đầu tuần, thành phố vẫn như mọi ngày ồn ào, tấp nập, vội vã. Giữa dòng người ấy, có một người đang chạy. Anh chạy vì công việc, vì giấc mơ, vì những mục tiêu mà chính anh cũng không còn nhớ bắt đầu từ đâu. Cứ mỗi khi đạt được một cột mốc, anh lại thấy mình phải chạy nhanh hơn nữa. Mỗi lần chạm được đến đủ, cái đủ ấy lại rời xa thêm một chút. Một ngày, anh dừng lại trên cầu, nhìn xuống dòng sông đang cuồn cuộn chảy. Và trong tiếng xe, tiếng gió, anh nghe như có ai đó thì thầm. Nếu con sông không biết dừng trước vực, nó sẽ biến mất trong chính dòng chảy của mình. Anh ngẩng lên và hình ảnh dòng sông ấy cứ ở lại mãi, như một câu hỏi. Nếu ta không dừng, ta còn là ai? Lão Tử, bậc hiền triết của hơn 2.000 năm trước, đã hỏi con người một câu tương tự trong Đạo Đức Kinh. Danh giữ thân, thục thân quý. Thân giữ lợi, thục đa. Danh với thân cái nào quý hơn? Thân với lợi cái nào nhiều hơn? Một câu hỏi tưởng đơn giản, nhưng lại là lời cảnh tỉnh cho cả nhân loại. Chúng ta đang đánh đổi gì để có được những điều ta tưởng là đáng? Lão Tử không chống lại danh vọng. Ông chỉ hỏi, nếu vì danh mà mất thân thì danh còn nghĩa gì? Thân ở đây không chỉ là thể xác, mà còn là tâm hồn, sức khỏe và sự bình yên bên trong. Đó là điều quý nhất, nhưng cũng là thứ con người dễ dàng hy sinh nhất. Ngày nay ta thấy điều ấy ở khắp nơi. Người làm việc đến khuya trong ánh đèn văn phòng. Người kiếm tiền cho tương lai nhưng lại chẳng còn thời gian cho hiện tại. Người trẻ lao vào thành công như thể đứng yên một ngày là có lỗi với thế giới. Thế giới này không thiếu người giỏi, nhưng lại thiếu người biết dừng. Một người leo núi càng cao, càng thấy mình nhỏ bé giữa bầu trời. Nhưng nếu cứ leo mãi mà quên nghỉ, đỉnh cao sẽ biến thành vực thẳm. Người ta sợ dừng lại vì nghĩ rằng dừng là thua. Nhưng thật ra, chỉ người làm chủ được chính mình mới có thể dừng đúng lúc. Lão Tử nói, chi túc, bất nhục, chi chỉ, bất đãi, khả dĩ trường cửu. Biết đủ thì không nhục, biết dừng thì không nguy. Đó là con đường bền lâu. Một câu ngắn ngủi, nhưng chứa trong đó hai chữ chi và chỉ, biết và dừng, chính là hai cột trụ của sự an nhiên. Người không biết đủ, dù có bao nhiêu cũng thấy thiếu. Người không biết dừng, dù đi xa đến đâu cũng lạc đường. Càng chạy nhanh, ta càng dễ quên mất mình đang đi đâu. Và đến một lúc, ta nhận ra, mình không còn theo đuổi ước mơ, mà đang chạy khỏi nỗi sợ bị tụt lại. Thế giới hiện đại khen ngợi sự bận rộn như một danh hiệu. Người ta tự hào vì không có thời gian nghỉ, coi kiệt sức là một phần tất yếu của thành công. Nhưng trong ánh đèn văn phòng sáng thâu đêm ấy, đã có bao nhiêu tâm hồn lặng lẽ rạn nứt mà không ai nghe thấy tiếng. Danh giữ thân, thục thân quý. Lão Tử hỏi. Nhưng thật ra, ông đang hỏi cho chúng ta của thế kỷ này. Cái giá của danh là gì? Là giấc ngủ ngắn đi, là bữa ăn qua loa, là nụ cười ít dần, là khoảng lặng trong tâm biến mất. Và khi những điều nhỏ bé ấy mất đi, ta mới hiểu, danh vọng không đáng giá bằng một buổi sáng được thở sâu, một buổi chiều được ngồi nhìn trời mà không cần làm gì cả. Một người bạn của tôi từng nói, chạy mãi cũng đến đích thôi, nhưng đến nơi rồi, tôi chẳng còn sức để vui mừng. Tôi hỏi, sao không nghỉ sớm hơn? Anh cười, vì lúc đó tôi sợ mình bị bỏ lại. Sợ bị bỏ lại là căn bệnh của thời đại và là lý do khiến nhiều người đi mãi mà chẳng bao giờ đến. Lão Tử dạy rằng biết dừng không phải là chấm hết, mà là một cách để bắt đầu lại trong tỉnh thức. Như dòng sông, khi gặp vực nó dừng lại thành hồ. Chính lúc dừng, nó lắng và mặt nước trở nên trong đến mức phản chiếu cả bầu trời. Con người cũng vậy. Khi dừng, ta mới thấy rõ mình. Khi lặng, ta mới nghe được điều tâm nói. Biết dừng không có nghĩa là bỏ cuộc, mà là ngừng trước khi bị mất chính mình. Người biết dừng sẽ làm việc có giới hạn, yêu thương có cân bằng và sống có chỗ nghỉ giữa nhịp hối hả. Họ không cần chứng minh vì họ biết cuộc đời không thưởng cho người kiệt sức mà chỉ mỉm cười với người biết quay về. Một ánh đèn sáng suốt đêm sẽ cháy nhanh hơn bình minh. Một ngọn nến cháy rực rỡ cũng sớm tàn hơn những ngọn nhỏ. Lão Tử nói, người biết dừng thì không nguy, chỉ bất đãi. Vì người ấy hiểu rằng sức mạnh không nằm ở chỗ ta đi bao xa, mà ở chỗ ta biết khi nào nên đứng lại. Thời nay, người ta dạy nhau bước tiếp, nhưng ít ai dạy nghỉ một nhịp. Dạy chinh phục, nhưng ít ai dạy bảo toàn năng lượng. Dạy làm nhiều hơn, nhưng ít ai dạy làm vừa đủ. Lão Tử thì khác.
Ông dạy ta thắng bằng cách lùi, đi xa bằng cách dừng. Có lẽ đó là điều mà người chạy trên cầu hôm ấy cần nghe. Đôi khi, dừng lại không phải để bỏ cuộc mà để biết mình vẫn còn đường để đi. Dòng sông vẫn chảy, nhưng giờ đây nó biết né bờ đá. Người vẫn tiến, nhưng giờ đây họ biết mỉm cười khi dừng chân. Buổi tối, ánh đèn trong những tòa nhà cao tầng vẫn chưa tắt. Trên những tầng cao nhất vẫn còn vài căn phòng sáng đèn, nơi những con người đang cố gắng thêm 1 giờ nữa chỉ để hoàn thành thêm một chút nữa. Họ nói, chỉ hôm nay thôi, nhưng hôm nay ấy đã kéo dài nhiều năm. Lão tử trong Đạo Đức Kinh đã từng hỏi, danh giữ thân, thục thân quý. Danh với thân, cái nào quý hơn? Nếu câu hỏi ấy được đặt ra hôm nay, có lẽ nhiều người sẽ trả lời mà không kịp suy nghĩ. Dĩ nhiên là danh, vì danh mang lại giá trị, mang lại cơ hội, mang lại tiền. Nhưng lão tử lại im lặng, vì ông biết câu trả lời thật không nằm ở miệng mà ở trái tim, nơi mà nếu ta lắng nghe đủ lâu, ta sẽ nhận ra không có danh nào đáng đổi lấy thân. Ngày nay, người ta gọi đó là đánh đổi. Công việc lấy đi sức khỏe, thành công lấy đi tuổi trẻ, danh tiếng lấy đi những buổi tối bình yên. Nhưng điều nguy hiểm nhất là ta không nhận ra mình đang mất đi điều gì, vì mọi thứ đều mang hình hài của nỗ lực đáng khen. Ta tự an ủi, chỉ cần thêm chút nữa. Nhưng chính cái thêm chút nữa đó đã khiến ta bước thêm một bước xa hơn khỏi bản thân. Có một nhà leo núi nổi tiếng từng nói, tôi leo lên vì ở trên đỉnh, mọi thứ nhỏ bé đi, kể cả nỗi sợ. Nhưng khi ông đứng ở đỉnh cao nhất, ông nhận ra chỉ có một thứ thật sự biến mất, sức của chính mình. Người leo lên quá cao thường quên rằng không khí ở đỉnh rất loãng. Người leo bằng tham vọng, dù lên tới trời cũng thấy trống rỗng. Thân giữ lợi, thục đá. Câu thứ 2 trong chương 44 tiếp nối như một lời khuyên. Thân và lợi, cái nào nhiều hơn? Nếu có lợi mà mất thân, thì lợi ấy để làm gì? Lão Tử luôn bắt đầu từ điều giản dị nhất, giữ thân. Vì thân là nơi đạo trú ngụ, là gốc của mọi trải nghiệm. Mất thân là mất cả đạo, còn danh chỉ là cái bóng ngoài cửa. Tôi nhớ có một người bạn từng làm trong ngành quảng cáo. Cô là người giỏi, thông minh và đầy năng lượng. Mỗi lần có dự án, cô luôn là người làm cuối cùng rời khỏi công ty. Cố thêm chút nữa thôi, cô nói. Khi nào đạt được vị trí đó, mình sẽ nghỉ ngơi. Nhưng khi vị trí đó đến thì giấc ngủ đã không còn. Cô bắt đầu mất tập trung, rồi mất cảm xúc và cuối cùng là mất chính mình. Một ngày, cô viết trên mạng xã hội một dòng rất ngắn. Tôi đã thắng trong trò chơi mà tôi không còn muốn chơi. Lão Tử có lẽ sẽ chỉ mỉm cười, rồi đặt tay lên vai cô mà nói. Con chỉ cần nhớ, người biết dừng thì không nguy. Xã hội hiện đại khiến con người hiểu sai về rừng. Rừng bị xem là yếu, là bỏ cuộc, là mất động lực. Nhưng với Lão Tử, rừng là nghệ thuật sống của người mạnh. Người yếu dừng vì mệt, người mạnh dừng vì biết đủ. Và chỉ người hiểu sâu mới biết rằng biết dừng không phải là đứng yên mà là chọn dừng đúng lúc để đi xa hơn. Trong tự nhiên, mọi thứ đều biết dừng. Mặt trời lặn khi đủ sáng, mưa ngừng khi đủ tươi đất, gió lặng khi đủ xoa dịu. Chỉ có con người là chưa bao giờ thấy đủ. Ta tin rằng hạnh phúc ở phía trước, rồi cứ thế chạy mãi mà không nhận ra điều ta tìm kiếm vốn ở ngay đây. Chỉ là ta không chịu đứng lại để nhìn. Người biết dừng sẽ giữ được thân, giữ được tâm và giữ được người. Vì họ hiểu rằng thành công thật không phải là leo lên đỉnh, mà là vẫn còn hơi thở bình an khi bước xuống. Một thương nhân già từng nói với con trai, con có thể kiếm thật nhiều tiền, nhưng nhớ rằng đừng để tiền mua mất giấc ngủ của con. Đứa con không hiểu. Cho đến một ngày, sau nhiều năm bôn ba, anh ta giàu thật, nhưng cũng là lúc anh mất khả năng cười, mất khả năng ngủ yên và mất khả năng ngồi im nhìn mưa rơi. Khi ấy, anh mới hiểu, lợi không làm người ta hạnh phúc. Lợi chỉ cho ta biết giới hạn của hạnh phúc nằm ở đâu. Càng có nhiều, ta càng dễ quên, càng cố nắm, ta càng mất. Giống như nắm nước trong tay, càng siết, nước càng trôi đi. Chi chỉ, bất đãi, biết dừng không nguy. Lão Tử không nói đừng đi, ông nói đừng vượt quá. Cây cao biết cúi ngọn, sông sâu biết chảy chậm. Người khôn biết dừng ở ngưỡng. Khi biết dừng, ta không mất gì cả. Ngược lại, ta giữ được tất cả, kể cả chính mình. Tôi từng hỏi một bác thợ mộc ở quê, bác ơi, sao bác không làm nhiều bàn ghế để kiếm thêm? Bác cười hiền, làm thêm thì được thêm tiền, nhưng tôi còn muốn giữ đôi tay này để làm tiếp vào ngày mai.
Câu nói ấy nghe giản dị, nhưng trong đó là cả tinh thần của Lão Tử. Biết dừng không chỉ là triết lý, nó là một bản năng tự nhiên của người hiểu đời. Nếu bạn đang thấy mệt, nếu mỗi thành công mới chỉ khiến bạn thấy trống rỗng hơn, hãy nhớ lời Lão Tử. Biết đủ thì không nhục, biết dừng thì không nguy. Dừng không phải là lùi, mà là quay lại nơi mình còn có thể thở. Giữa thành phố chưa bao giờ tắt đèn, người biết tắt đèn sớm nhất là người sáng suốt nhất, vì họ hiểu rằng ánh sáng không nằm trong bóng đèn, mà nằm trong ánh bình minh ngày mai, chỉ đến khi ta biết nghỉ. Trên một con đường tấp nập ở thành phố, một người đàn ông trung niên đang lái chiếc xe mới mua. Anh đã làm việc suốt 20 năm để có được nó. Chiếc xe chạy êm, kín cửa khép kín, nhưng lạ thay, anh vẫn cảm thấy một nỗi trống rỗng mơ hồ. Đèn đỏ. Anh dừng lại. Ngoài kia, một đứa trẻ đang chạy chân đất bên lề đường, cười khanh khách khi nhặt được một chiếc lá rơi. Khoảnh khắc đó, anh tự hỏi, ai trong hai người chúng ta mới là người đang hạnh phúc thật sự? Lão Tử gọi đó là nghịch lý của lợi và hại. Thân giữ lợi, thục đá. Thân và lợi, cái nào nhiều hơn? Ông hỏi vậy không phải để phủ nhận lợi mà để nhắc con người. Lợi là tốt, chỉ khi nó không hại thân. Ngày nay, người ta nói nhiều về thành công bền vững, nhưng lại sống trong một thế giới khiến họ phải cháy hết mình từng ngày. Cháy hết để rồi cạn. Cạn sức, cạn cảm hứng, cạn lòng tin. Con người hiện đại có thể kiếm được nhiều hơn bất kỳ thế hệ nào trước đó, nhưng lại mất đi thứ mà Lão Tử xem là nguồn sống duy nhất của đạo. Đó là sự quân bình. Khi lợi vượt quá nhu cầu, nó trở thành gánh nặng. Giống như cây hút quá nhiều nước, dễ sẽ thối. Ngọn đèn cháy quá sáng, tim sẽ tàn. Có người hỏi, nếu không theo đuổi thêm, làm sao tiến bộ? Lão Tử sẽ mỉm cười và nói, ngươi không cần bỏ đi tham vọng, chỉ cần biết điểm dừng của nó. Tham vọng là ngọn gió giúp thuyền đi nhanh, nhưng nếu không biết kéo buồm khi bão đến, con thuyền sẽ chìm. Ta được dạy từ nhỏ rằng, phải, có nhiều hơn để tốt hơn. Nhưng ít ai dạy ta rằng, đôi khi, ít hơn mới thật sự là đủ. Một người có 10 đồng mà bình an, vẫn hạnh phúc hơn người có 100 đồng mà không ngủ được. Một người sở hữu một ngôi nhà nhỏ, tràn ánh sáng, vẫn sống an vui hơn người ở biệt thự, nhưng khóa cổng cả tâm hồn mình lại. Lợi, nếu không được nhìn bằng con mắt của tri chỉ, sẽ sớm trở thành hại. Ta bắt đầu công việc để kiếm sống, nhưng dần dần, công việc nuốt hết cuộc sống. Ta kiếm tiền để có thời gian tự do, nhưng cuối cùng lại phải dùng thời gian để kiếm lại sức khỏe. Ta đi vòng quanh và kết thúc ở điểm xuất phát, nhưng với một tâm hồn đã khác, mệt hơn, nặng hơn, xa hơn chính mình. Lão Tử không khuyên bỏ lợi, vì lợi là một phần tự nhiên của đời sống. Cái ông khuyên là hãy biết lúc nào lợi đủ. Giống như nấu canh, thêm muối một chút thì ngon, thêm quá, mặn và hỏng cả nồi. Biết dừng khi vị còn vừa miệng, đó là nghệ thuật của sống. Tôi từng gặp một người thợ gốm ở Hội An. Ông ngồi bên bàn xoay, nặn một chiếc bát. Khi hình dáng đã đẹp, ông đột ngột dừng tay trước khi hoàn thiện. Tôi hỏi, sao bác không chỉnh thêm một chút nữa cho thật tròn? Ông cười, nếu cố tròn hơn, đất sẽ nứt. Trong cái chưa hoàn hảo có chỗ cho hồn của bát thở. Câu nói đó làm tôi nhớ đến lời của Lão Tử. Người biết dừng thì không nguy. Vì dừng đúng lúc chính là bảo toàn sự sống cho mọi thứ. Trong văn hóa phương Đông, dừng không phải là lười mà là sự hiểu biết sâu về quy luật tự nhiên. Mặt trăng khi tròn sẽ khuyết, mùa xuân qua rồi hạ tới. Không ai giữ mãi được một đỉnh cao, bởi giữ mãi chính là tự làm mình rơi. Cũng vậy, con người nếu không dừng, sẽ tự kiệt. Và khi đã kiệt, mọi lợi đều trở thành vô nghĩa. Hãy nhìn một người nông dân. Khi cây đã ra hoa, họ không tưới thêm quá nhiều. Khi hạt đã đủ chín, họ không kéo dài mùa thu hoạch. Họ hiểu rằng tự nhiên không cần thêm, chỉ cần đủ. Chính sự đủ đó mới giữ cho mùa sau có thể tiếp tục sinh sôi. Ngày nay ta gọi đủ là tạm bợ. Nhưng với Lão Tử, đủ là một biểu hiện của trí tuệ cao nhất. Vì chỉ người nhìn xa mới biết rằng không có thứ gì phát triển mãi mà không suy tàn. Biết dừng không phải là từ bỏ tham vọng, mà là đặt tham vọng trong giới hạn của nhân tính. Một người làm việc chăm chỉ không sai. Nhưng nếu quên ngủ, quên ăn, quên yêu thương, đó không còn là sống, mà là tự đẩy mình vào cơn lốc của lợi hại. Một doanh nhân thành công không sai. Nhưng nếu quên mất vì sao mình bắt đầu, thì tiền bạc chỉ còn là những con số vô nghĩa, không đủ để mua lại một buổi chiều an nhiên.
Trong triết học của Lão Tử, lợi không bao giờ tồn tại một mình, nó luôn đi cùng hại. Vì vậy, người khôn ngoan là người biết dừng trước ranh giới đó. Ông dạy, chi chỉ giả, bất đãi. Người biết dừng thì không gặp nguy. Không nguy, không phải vì họ tránh thế giới, mà vì họ hiểu thế giới có giới hạn, và họ chấp nhận giới hạn đó với lòng an nhiên. Thế nên, khi bạn thấy mình bắt đầu sợ mất, khi niềm vui trong công việc biến thành áp lực, khi tiếng vỗ tay bên ngoài không còn khiến tim bạn rung động, đó chính là lúc bạn đã đi quá xa khỏi điểm dừng của đạo. Hãy quay về, ngồi xuống và hỏi, ta đang làm điều này vì yêu thương hay vì sợ hãi? Nếu câu trả lời là sợ hãi, thì hãy dừng, ngay bây giờ. Vì biết dừng không giết đam mê mà bảo vệ đam mê khỏi kiệt quệ. Cũng như cánh đồng nghỉ sau mùa gặt, không phải vì nó cạn kiệt, mà vì nó đang chuẩn bị cho mùa sau xanh hơn. Dòng sông không vì dừng lại mà mất đi sức mạnh, nó dừng để trở thành hồ, rộng hơn, sâu hơn, lặng hơn. Cũng như con người, chỉ khi biết dừng mới thật sự sống lâu và sáng mãi. Buổi sáng, tôi đi ngang qua công viên. Trời còn sớm, những người tập thể dục vẫn thong thả bước đi trên lối nhỏ. Bên gốc cây có một cụ già đang ngồi im, nhìn ánh nắng đầu tiên len qua những tán lá. Cụ không nói gì, chỉ mỉm cười khi một cơn gió nhẹ thổi qua. Giây phút ấy, tôi bỗng nghĩ, có lẽ người biết dừng là người đã hiểu cách sống. Dấu hiệu thứ nhất, khi thành công không còn khiến bạn vui. Chúng ta thường bắt đầu mọi hành trình bằng đam mê. Nhưng dần dần, đam mê ấy bị thay thế bởi một thứ khác, sự phải có. Khi làm việc không còn vì yêu mà vì sợ thua, sợ kém, sợ bị bỏ lại, thì đó chính là lúc ta đã đi quá xa. Bạn đạt được điều mình muốn, nhưng niềm vui chỉ thoáng qua rồi trống rỗng lại tràn về. Đó không phải là thiếu động lực, mà là tín hiệu của tâm hồn đang kiệt. Lão Tử từng nói, tri túc giả phú, người biết đủ là người giàu có. Không phải giàu vì có nhiều, mà là giàu vì không còn bị ràng buộc bởi ham muốn. Nếu niềm vui không còn trong những điều bạn từng yêu, đừng cố ép mình tiếp tục. Hãy dừng và hỏi lại, điều gì từng khiến ta bắt đầu? Bởi đôi khi, chỉ khi dừng, bạn mới nghe được tiếng gọi đầu tiên trong tim, thứ mà những năm tháng bận rộn đã khiến bạn quên. Dấu hiệu thứ hai, khi cơ thể bắt đầu chống lại bạn. Có một sự thật giản dị mà con người hiện đại thường quên. Cơ thể không biết nói dối. Nó luôn báo hiệu trước khi mọi thứ sụp đổ. Mệt mỏi mãi không dứt, đêm nằm mãi không ngủ. Buổi sáng tỉnh dậy thấy lòng trống rỗng. Đó không phải là yếu, đó là cách thân thể nói rằng tâm trí đã quá tải. Trong triết lý của Lão Tử, thân và tâm là một. Giữ được thân thì giữ được đạo. Mất thân là mất đường trở về. Ngày nay, có quá nhiều người coi sức khỏe như thứ có thể bù. Ngủ ít, uống cà phê, hít deadline như hít thở. Nhưng không ai chạy mãi được trên một đôi chân mỏi. Lão Tử không nói đừng làm việc, ông chỉ dạy. Người thuận theo tự nhiên thì trường tồn. Thuận theo tự nhiên nghĩa là biết khi nào phải dừng. Cây cũng cần mùa nghỉ để ra hoa. Người cũng cần thời gian tĩnh để tái sinh. Nếu cơ thể bắt đầu phản kháng, nếu mỗi sáng bạn phải kéo mình ra khỏi giường bằng ý chí, hãy dừng lại, không để bỏ cuộc mà để thở lại. Dấu hiệu thứ ba, khi bạn quên mất vì sao mình bắt đầu. Có những người đứng giữa đỉnh cao mà vẫn thấy cô đơn. Có những người trong nhà sang trọng nhưng lòng trống như căn phòng rỗng. Họ không hiểu tại sao, vì họ đã quên mất điểm khởi đầu. Khi còn trẻ, ta muốn thành công để giúp đỡ người khác, nhưng khi đã có quyền lực, ta chỉ muốn được ca ngợi. Khi mới bắt đầu, ta muốn sống bằng đam mê, nhưng khi quá bận, ta sống bằng thói quen. Rồi một ngày, ta nhìn lại và không còn nhận ra người trong gương. Ánh mắt vẫn sáng, nhưng là thứ ánh sáng của đèn điện, lạnh và mệt mỏi. Lão Tử nói, phản giả, đạo chi động. Trở về là động thái của đạo. Đạo không phải là đi mãi về phía trước, mà là quay về khi đến giới hạn. Người biết quay về sẽ không bị lạc. Ba dấu hiệu ấy, mất niềm vui, mất sức và mất hướng, là ba ngọn đèn đỏ báo hiệu bạn cần dừng. Dừng không phải là thất bại, dừng là để làm mới. Như cây rụng lá để đón xuân, như trăng khuyết để lại tròn, như người ngồi yên để hiểu lại chính mình. Tôi từng gặp một người thầy dạy thiền. Ông nói một câu khiến tôi nhớ mãi. Người thông minh luôn biết khi nào nên đi, còn người trí tuệ thì biết khi nào nên dừng. Trong thời đại này, người ta được dạy cách bước nhanh hơn, nhưng không ai dạy cách ngồi yên mà vẫn tiến xa.
Lão Tử đã nhìn thấy điều đó từ hàng nghìn năm trước. Ông dạy vô vi, không phải là không làm, mà là không cưỡng. Ông dạy chi chỉ, không phải là dừng vĩnh viễn, mà là biết điểm dừng tự nhiên để đi xa hơn. Nếu bạn cảm thấy cuộc sống đang trôi quá nhanh, hãy tìm lại hơi thở. Nếu bạn thấy mình cạn kiệt, hãy tìm lại sự yên lặng. Nếu bạn không còn biết mình là ai, hãy tìm lại ánh sáng của buổi sáng bình thường, nơi không cần danh, không cần lợi, chỉ cần được là chính mình. Biết dừng là biết quay về với sự giản dị. Giản dị không phải là ít, mà là đủ. Một tách trà, một người bạn, một buổi chiều không tiếng thông báo. Đó là những điều tưởng nhỏ, nhưng lại là hạnh phúc mà cả thế giới đang đánh mất. Người biết dừng không phải là người rời bỏ cuộc đời, mà là người biết cách sống trong đời mà không bị đời cuốn đi. Họ không cố chứng minh mình mạnh, vì họ biết, sức mạnh thật là biết yếu đúng lúc. Họ không tìm cách thắng ai vì họ hiểu, chiến thắng lớn nhất là giữ được bình yên. Buổi chiều, ánh hoàng hôn chạm xuống mặt hồ, nước phản chiếu cả bầu trời. Dòng sông sau hành trình dài đã tìm thấy chỗ nghỉ của nó. Cũng như con người, sau bao năm vội vàng, chỉ cần một lần dừng lại là đã bắt đầu sống lại. Danh giữ thân, thục thân quý, thân giữ lợi, thục đa, tri túc, bất nhục, tri chỉ, bất đãi, khả dĩ trường cửu. Danh với thân, cái nào quý hơn? Thân với lợi, cái nào nhiều hơn? Biết đủ thì không nhục, biết dừng thì không nguy, đó là con đường lâu dài. Đạo Đức Kinh. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những giây cuối cùng của câu chuyện này. Nếu lời dạy của Lão Tử khiến lòng bạn lắng lại đôi chút, hãy chia sẻ video này như một làn gió nhẹ đến ai đang cần sự bình yên. Và nhớ đăng ký kênh Tri Thức Cổ Kim để mỗi ngày chúng ta cùng nhau lắng nghe, thấu hiểu và sống sâu hơn với chính mình. Khi màn đêm buông xuống, chỉ còn ánh sáng le lói trong căn phòng nhỏ. Tôi thắp một ngọn nến và nhớ đến lời của Lão Tử, biết dừng, tức là biết sống lâu. Ngọn nến cháy vừa đủ sáng, không cần rực rỡ, không cần bất tử, chỉ cần sáng một cách an nhiên trong đêm ngắn ngủi này.